anh đi sau đó chẳng có em kề bên, phải quên dần những thói quen. Và sợ rằng một người khác từ nay sẽ ôm lấy em, để rồi họ thay thế anh, mình anh mong chẳng biết phải làm gì khi em muốn buông tay. Kết thúc chuyện tình yêu mình bấy